Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 1 tháng 7 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Tổng thống Nga Putin bất ngờ tố cáo tình tiết mới liên quan đến cuộc đụng độ Biển Đen tuần trước khi cho rằng sự vụ có liên quan tới cả Anh và Mỹ. Vậy Mỹ đóng vai trò gì trong tập phim rượt đuổi kịch tính tuần trước giữa Nga và Anh? Trong lúc đó, Nhật Bản đang bày tỏ lo ngại nghiêm trọng về các cuộc tập trận của Nga tại nhóm đảo tranh chấp. Lại thêm một động thái có thể khiến cho Trung Quốc tức giận khi Phần Lan ủng hộ sự tham gia quốc tế của Đài Loan. Những thông tin đáng chú ý khác trên thế giới. G7 nên sẵn sàng cho các mối đe dọa về cuộc chiến sinh học tiếp theo. Tổng thống Joe Biden quyết tâm tăng lương cho lính cứu hỏa khi hiểm họa cháy rừng gia tăng. Các tổ chức thiện nguyện Brazil tích cực cứu lấy người dân khốn khổ vì Covid-19. Chàng phi hành gia Pháp trổ tài làm bánh khi đang lơ lửng giữa không gian. Những diễn biến mới nhất trên toàn cầu ngày 1 tháng 7 sẽ được cập nhật ngay sau đây. Vào ngày 23 tháng 6 tuần trước, Biển Đen được một phen dậy sóng chấn động khi lực lượng Nga và tàu SMS Defender của Anh đụng độ, khiến Moscow tuyên bố đã nổ súng nhắc nhở và thậm chí một máy bay chiến đấu đã thả bom cảnh cáo buộc tàu Anh rời khỏi khu vực gần Crimea mà Nga tuyên bố là lãnh hải của mình. Trong khi đó, phía Anh khẳng định tàu của họ không bị bắn và nói rằng nó đang đi trong vùng biển Ukraine. Trong tuần này lại có thêm một tình tiết mới góp phần làm gia tăng hơn nữa sự căng thẳng giữa Nga và phương Tây, kể từ khi Nga sáp nhập bán đảo Crimea của Ukraine vào năm 2014. Đó là vào hôm thứ Tư ngày 30 tháng 6 theo giờ địa phương. Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố đã có sự tham gia của một máy bay trinh sát Mỹ hoạt động đồng bộ với tàu khu trục của Anh vào tuần trước khi con tàu này đi qua Biển Đen. Được biết, động thái sáp nhập Crimea của Nga không được hầu hết các quốc gia công nhận và các nước phương Tây thường xuyên ra lệnh trừng phạt Moscow liên quan đến vấn đề này. Trước tuyên bố mới nhất của ông Putin, Bộ Quốc phòng Hoa Kỳ không có bình luận ngay lập tức vào hôm thứ Tư. Khi được hỏi liệu các sự kiện có thể đã kích hoạt Thế chiến thứ ba hay không, ông Putin đáp lại rằng phương Tây sẽ không mạo hiểm một cuộc xung đột toàn diện. Ngay cả khi chúng tôi đánh chìm con tàu đó, nó sẽ không đưa thế giới vào bờ vực của Thế chiến thứ ba, bởi vì những người làm điều đó biết rằng họ không thể trở thành người chiến thắng trong cuộc chiến đó, và điều đó rất quan trọng. Ông Putin còn tố cáo rằng nhiệm vụ rõ ràng của máy bay Mỹ là theo dõi phản ứng của quân đội Nga đối với tàu khu trục Anh. Ông nói đó rõ ràng là một hành động khiêu khích, một hành động phức tạp không chỉ liên quan đến người Anh mà còn cả người Mỹ. Đồng thời cho biết thêm rằng Moscow nhận thức được ý định của Mỹ và phản ứng phù hợp để tránh tiết lộ dữ liệu nhạy cảm. Các quan chức Nga đã cảnh báo rằng nếu một tàu chiến phương Tây đi vào vùng biển này một lần nữa, quân đội có thể nổ súng để tấn công. Kể từ khi sáp nhập Crimea, Nga đã coi các tàu chiến của NATO đến thăm khu vực này là gây bất ổn. Ông Putin khẳng định Nga sẽ kiên quyết bảo vệ lãnh thổ của mình. Ở phía ngược lại, nước Anh khẳng định tàu Defender đã thực hiện một cuộc hành trình thường lệ qua một làn đường đi lại được quốc tế công nhận và vẫn ở trong vùng biển của Ukraine. Vương quốc Anh, giống như hầu hết thế giới, vẫn công nhận Crimea là một phần của Ukraine, bất chấp việc bán đảo này bị Nga sáp nhập. Bên cạnh nói về cuộc đụng độ tuần trước, ông Putin trong lần phát biểu mới nhất hôm thứ Tư cũng nhấn mạnh rằng Moscow lo ngại về việc quân đội NATO đến Ukraine để huấn luyện, đồng thời tái khẳng định rằng sự hiện diện quân sự thường xuyên của phương Tây trên lãnh thổ Ukraine sẽ thách thức lợi ích sống còn của Nga và là ranh giới đỏ. Ở một diễn biến khác, tờ Taiwan News của Đài Loan vừa đưa tin về việc Phần Lan ủng hộ sự tham gia quốc tế của Đài Loan trong báo cáo mới nhất về Trung Quốc. Theo Taiwan News, Bộ Ngoại giao Phần Lan đã công bố phiên bản cập nhật của sách trắng về Trung Quốc có tiêu đề Kế hoạch hành động của chính phủ về Trung Quốc. Đáng chú ý là nhấn mạnh sự ủng hộ đối với sự tham gia quốc tế của Đài Loan lần đầu tiên. Trong phần cách tiếp cận và hợp tác của Phần Lan với Trung Quốc, báo cáo nêu rõ rằng EU và Phần Lan cam kết thực hiện các chính sách một Trung Quốc tương ứng, công nhận Bắc Kinh là đại diện duy nhất của Trung Quốc và không cho phép quan hệ ngoại giao chính thức với Đài Loan. Nó cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của các mối quan hệ hòa bình xuyên eo biển. Tuy vậy, báo cáo nói rằng Phần Lan coi Đài Loan là một nền dân chủ mạnh mẽ với các giá trị được chia sẻ, do đó hợp tác trong kinh tế, thương mại, giáo dục, văn hóa, khoa học, công nghệ, phúc lợi và sức khỏe là một lựa chọn tự nhiên. Tài liệu nêu rõ, mặc dù Helsinki có nhiều trao đổi song phương với Đài Loan, nhưng nước này không thay đổi vị trí quốc tế của Đài Loan trong cách nhìn nhận. Thế nhưng, tờ Taiwan News trích dẫn báo cáo cho rằng Phần Lan ủng hộ sự tham gia có ý nghĩa của Đài Loan vào các tổ chức quốc tế. Điều này mang lại lợi ích cho cộng đồng quốc tế nói chung. Trước những hệ quả thảm khốc mà dịch bệnh Covid-19 để lại, các quốc gia trong nhóm G7 tuyên bố họ phải bắt đầu chuẩn bị cho cuộc thử nghiệm sinh học tiếp theo với các hệ thống cảnh báo sớm.
Tuyên bố chung được đưa ra bởi ông Dalip Singh, Phó Cố vấn An ninh Quốc gia Hoa Kỳ, cùng các đại diện thuộc G7 và G20 trong cuộc họp trực tuyến mới đây. Ông Singh nói rằng phải bắt đầu chuẩn bị cho đợt xử lý sinh học tiếp theo và điều đó có nghĩa là vạch ra một kế hoạch cho các hệ thống cảnh báo sớm và sau đó bổ sung các yếu tố kích hoạt cho hành động tập thể và phải thực hiện tất cả những điều này theo cách phối hợp đa phương với phương châm không có sự ràng buộc đính kèm, không có điều kiện. Ông Singh cũng đưa ra một phép so sánh tương tự về cách thế giới giải quyết cuộc khủng hoảng tài chính trong quá khứ với các hành động hiện tại và đưa ra kết luận rằng thế giới càng mạnh dạn và quyết liệt hơn thì càng có nhiều cơ hội để kiểm soát quy mô và tốc độ của vấn đề mà chúng ta đang cố gắng giải quyết. Vấn đề này nên được xem lại tại cuộc họp G7 và G20 tiếp theo. Phát biểu về tình hình hiện tại của cuộc chiến chống đại dịch COVID-19, ông nói thêm rằng G7 cần phải làm nhiều hơn nữa để tăng tỷ lệ tiêm chủng COVID-19. Hãng tin Kyodo đưa tin Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Nhật Bản Nobuo Kishi đã đến thăm căn cứ quân sự Chitose ở phía bắc đảo Hokkaido hôm thứ Tư ngày 30 tháng 6, bày tỏ lo ngại về hoạt động quân sự của Nga ở Viễn Đông. Nobuo Kishi cảnh báo hoạt động quân sự của Nga ở khu vực Viễn Đông vẫn tiếp tục diễn ra tích cực, nên ông ra lệnh chuẩn bị đối phó với bất kỳ hoạt động nào có thể xảy ra, kể cả trong không gian mạng. Hôm thứ Hai ngày 28 tháng 6, Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản nói rằng Nga đang tổ chức các cuộc tập trận quân sự và thu thập thông tin trong vùng trời xung quanh Nhật Bản. Tuần trước, Nga đã tiến hành các cuộc tập trận quân sự quy mô lớn gần các đảo Sakhalin, Aitoruk và Kurnosi, cũng như trên các khu vực của biển Nhật Bản, với sự tham gia của hơn 10.000 quân nhân, lên tới 500 đơn vị thiết bị quân sự, khoảng 32 máy bay và khoảng 12 tàu của hạm đội Thái Bình Dương. Trước đó, Tokyo đã đệ đơn phản đối Moscow thông qua các kênh ngoại giao về các cuộc tập trận quân sự của Nga ở vùng biển Nhật Bản ngoài khơi đảo Sakhalin và quần đảo Nam Kuril, mà Tokyo coi là một phần của lãnh thổ phía bắc của mình. Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Katsunobu Kato tuyên bố Tokyo phản đối động thái của Moscow trên các hòn đảo còn vướng tranh chấp giữa hai bên. Mối quan hệ của Moscow-Tokyo từ lâu đã trở nên phức tạp bởi thực tế là họ chưa bao giờ ký hiệp ước hòa bình vĩnh viễn sau Thế chiến thứ hai. Trở ngại chính là tranh chấp của họ đối với một nhóm 4 hòn đảo Itoru, Kunashi, Shikotan và Habomai, được Moscow gọi là Nam Kuril và Tokyo gọi là lãnh thổ phía bắc của Nhật Bản. Câu chuyện về tiền lương ít ỏi của lính cứu hỏa Hoa Kỳ đã được Tổng thống Joe Biden thể hiện mối quan tâm trong những tuần trước. Trong một động thái mới nhất hôm 30 tháng 6, Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden đã công bố tăng lương và tiền thưởng cho các nhân viên cứu hỏa liên bang tại cuộc họp với các thống đốc bang miền Tây, những người có thể phải đối mặt với số vụ cháy rừng kỷ lục trong năm nay vì hạn hán và nhiệt độ cao. Cuộc họp trực tuyến đã diễn ra bao gồm các quan chức nội các với nội dung xoay quanh việc Nhà Trắng đang xử lý các đám cháy rừng đã tăng ít nhất 100 sự cố mỗi năm kể từ năm 2015, không kém gì tình trạng khẩn cấp quốc gia so với bão. Khi biến đổi khí hậu làm cho các khu vực như bang miền Tây Hoa Kỳ trở nên khô cằn hơn, các trận cháy rừng đã xảy ra thường xuyên hơn và dữ dội hơn. Đồng thời, Sở Lâm nghiệp Hoa Kỳ và Cục Quản lý Đất đai phải đối mặt với tình trạng thiếu nhân sự tăng nhanh do mức lương thấp và sự cạnh tranh từ các sở cứu hỏa của tiểu bang và địa phương. Tình hình hiện tại là chính phủ Hoa Kỳ thuê khoảng 15.000 lính cứu hỏa để chữa cháy rừng trên đất liên bang, bao gồm hàng nghìn công nhân thời vụ với mức lương khoảng 13 đô la một giờ và dựa vào thời gian làm thêm giờ, trả lương rủi ro để trang trải cuộc sống. Thế nhưng, ông Biden tuyên bố rằng tương lai sẽ không có lính cứu hỏa liên bang nào kiếm được ít hơn 15 đô la một giờ. Mùa cháy rừng năm nay có thể đóng vai trò là một bối cảnh đáng ngại điển hình khi ông Biden và các thành viên đảng Dân Chủ đang tìm kiếm hàng tỷ đô la từ Quốc hội để ngăn chặn tình trạng biến đổi khí hậu. Một số đảng viên Cộng hòa đã hạ thấp mức độ nghiêm trọng của biến đổi khí hậu, một số coi đây là trò lừa bịp. Khi Brazil chiến đấu với đại dịch đã cướp đi sinh mạng của nửa triệu người và đẩy hàng triệu người lâm vào cảnh đói nghèo, một nhà thờ ở phía tây Rio de Janeiro đã đảm nhận một sứ mệnh mới, đó là nướng hàng nghìn ổ bánh mì. Kể từ khi được thành lập vào tháng 4 năm ngoái, chương trình hành động xã hội Fatima Rich đã quyên góp hơn 2 triệu ngàn bánh mì mới nướng cho người dân Brazil bị ảnh hưởng nặng nề bởi đại dịch COVID-19. Chương trình được hỗ trợ bởi các tình nguyện viên mang bánh mì, thức ăn nóng và các hàng hóa cơ bản khác đến các gia đình có thu nhập thấp, các trung tâm phục hồi chức năng, nhà cho người già và người vô gia cư. Theo Reuters, khoảng 12,8% dân số Brazil hiện sống dưới mức nghèo khổ, tức là 49,35 đô la một tháng. Theo ước tính từ tổ chức nghiên cứu Getúbal Vargas Foundation, đây là tỷ lệ cao nhất trong một thập kỷ ở Brazil. Hơn một nửa số hộ gia đình của đất nước đã trải qua tình trạng thiếu thốn lương thực ở một mức độ nào đó do tỷ lệ thất nghiệp và giá thực phẩm tăng cao trong thời gian đại dịch, dẫn đến việc hàng dài người xếp hàng xin cơm từ thiện và xin ăn bên đường.
các khoản thanh toán khẩn cấp bằng tiền mặt của chính phủ cho những người dễ bị tổn thương nhất của đất nước đã giúp giảm tỷ lệ đói nghèo vào năm 2020, nhưng đã được giảm bớt do các nỗ lực tiêm chủng chậm chạp và tỷ lệ ca nhiễm tăng cao tiếp tục hạn chế sự phục hồi kinh tế của Brazil. Kết thúc bản tin hôm nay bằng một trải nghiệm thú vị của các phi hành gia, đó là trổ tay nấu ăn trong không gian. Trong video chính là Thomas Pesquet, chỉ huy người Pháp đầu tiên của trạm vũ trụ quốc tế, đang thể hiện tài nấu ăn của mình trong không gian. Một đoạn video được đăng tải vào ngày 26 tháng 6 trên mạng xã hội cho thấy một miếng bánh tortilla với dâu tây được dán trên một miếng sô-cô-la đang trôi nổi trong nhà ga. Người chỉ huy phi hành đoàn vui tính này đã đăng dòng trạng thái rằng các đồng nghiệp của tôi đã rất thất vọng vì kỹ năng nấu ăn của tôi gần như bằng không. Thật xấu hổ cho một người Pháp. Và xin giới thiệu đây là món bánh dâu tây sô-cô-la của ngày hôm nay. Được biết, Pesquet và 4 phi hành gia NASA đã bắt đầu sứ mệnh kéo dài 6 tháng mang tên Alpha vào ngày 23 tháng 4. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo được phát sóng trên kênh FBNC.